Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 14 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Làn sóng đối đầu công khai giữa Nhật Bản và Trung Quốc không ngừng tăng đô trong những ngày gần đây. Hết tung sách trắng quốc phòng, liệt kê lằn ranh đỏ nhạy cảm mang tên Đài Loan làm nóng mặt Bắc Kinh. Thủ tướng đương nhiệm lại chuẩn bị hội đàm trực tiếp cùng với Bộ Tứ Kim Cương, đại kình địch của Trung Quốc. Nói gót Thủ tướng đương nhiệm, ứng viên sáng giá cho chức tân Thủ tướng Nhật đặt mục tiêu tăng khả năng động thủ trước Trung Quốc. Trở lại với chính biến tại quốc gia Nam Á sau khi Taliban lên nắm quyền. Phía Qatar kêu gọi Taliban tôn trọng quyền phụ nữ, trong bối cảnh quốc tế đã bày tỏ sự thất vọng vì danh sách nội các toàn những gương mặt kỳ cựu của Taliban. Phụ nữ Afghanistan đang lo sợ cơn ác mộng hà khắc sẽ quay lại. Trong lúc đó, sân bay thủ đô Kabul đón chuyến bay thương mại đầu tiên kể từ khi Taliban lên nắm quyền. Phía Nga cũng đang xem xét gửi viện trợ nhân đạo cho Afghanistan. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Tổng thống Putin tăng lương cho cảnh sát, quân nhân trước thềm bầu cử. Iran dập tắt chỉ trích từ phương Tây sau khi gia hạn quyền giám sát của IAEA. Phương Tây tập trận song song với cuộc tập trận của Nga và Belarus. Thông điệp ăn miếng trả miếng này liệu có gia tăng thành xung đột? Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 14 tháng 9 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Những màn công khai so găng giữa Nhật Bản và Hoa Kỳ trong những ngày gần đây càng được dịp tăng cao. Nếu dưới thời Thủ tướng đương nhiệm Yoshihide Suga, Nhật Bản lần đầu đưa vấn đề xung quanh eo biển Đài Loan vào sách trắng quốc phòng và đánh giá là mối nguy hại hàng đầu, làm nóng mặt Trung Quốc. Chưa dừng lại ở đó, dẫu đã tuyên bố từ chức, nhưng ông Suga vẫn sẽ tham dự cuộc họp mặt trực tuyến đầu tiên cùng các nguyên thủ của 3 quốc gia trong nhóm Bộ Tứ Kim Cương vào cuối tháng này, theo lời mời của Tổng thống Joe Biden. Hiện tại, sau khi ông Suga tuyên bố ý định từ chức vào đầu tháng 9, làn sóng đối đầu Bắc Kinh vẫn được ứng viên hàng đầu cho chức vụ Thủ tướng Nhật Bản tiếp nối. Vào hôm thứ Hai ngày 13 tháng 9, cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida, từng được xem là người có thể kế nhiệm ông Shinzo Abe, từ chức hồi tháng 9 năm 2020 và đứng vị trí số 2 trong cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo LDP hồi năm ngoái, vừa nhấn mạnh quan điểm Nhật Bản phải chống lại sự quyết đoán của nước láng giềng Trung Quốc bằng cách tăng cường lực lượng bảo vệ bờ biển và cải thiện khả năng phối hợp với quân đội. Môi trường an ninh xung quanh Nhật Bản đang trở nên khó khăn hơn. Chúng tôi cần cố gắng đảm bảo an toàn hàng hải thông qua các biện pháp như tăng cường khả năng bảo vệ bờ biển và kêu gọi sự phối hợp với lực lượng phòng vệ. Phát biểu của ông Kishida được đưa ra trong bối cảnh Trung Quốc thông qua luật hải cảnh mới trong năm nay, cho phép lực lượng bảo vệ bờ biển của họ lần đầu tiên được nổ súng vào các tàu nước ngoài nếu như tàu đó đi vào vùng mà Bắc Kinh đánh dấu là lãnh hải. Cựu Ngoại trưởng Nhật Bản nói thêm rằng, ông sẽ không mù quáng tuân theo việc giữ mức chi tiêu quốc phòng dưới 1% tổng sản phẩm quốc nội của Nhật Bản nếu việc tăng ngân sách là cần thiết để bảo vệ công dân. Bởi theo ông Kishida, chỉ khi có thể chủ động tấn công các mục tiêu đối phương thì khả năng phòng thủ mới được củng cố. Như đã nói, ông Kishida là một trong những ứng cử viên sáng giá kế nhiệm Thủ tướng Yoshihide Suga, vì cựu Ngoại trưởng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo vệ nhân quyền, dân chủ và tự do. Nói thêm rằng, nếu được bầu, ông sẽ chỉ định một trợ lý để giám sát việc Trung Quốc đối xử với người dân tộc thiểu số Duy Ngô Nhĩ, thông qua hợp tác với các quốc gia mà Nhật Bản chia sẻ có giá trị phổ quát. Tôi sẽ nêu cao ngọn đuốc tự do và dân chủ, ông Kishida khẳng định. Mặc dù thể hiện tư tưởng sẵn sàng động thủ đối phó với Trung Quốc, nhưng ông Kishida vẫn lưu ý mối quan hệ giữa Nhật Bản và Trung Quốc cũng rất quan trọng. Nhắc qua về vấn đề Triều Tiên, ông Kishida cho biết ông sẽ không loại trừ khả năng có cuộc gặp thượng đỉnh với ông Kim Jong-un, nhà lãnh đạo của Triều Tiên, để trao đổi về vấn đề vốn gây lo ngại ở Nhật Bản, đó là các vụ thử tên lửa hành trình tầm xa của Bình Nhưỡng, mà mới đây nhất là cuộc thử nghiệm vào hồi cuối tuần. Chuyển sang thông tin liên quan đến Afghanistan, trong cuộc họp báo chung với Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian tại Doha vào hôm thứ Hai ngày 13 tháng 9, Ngoại trưởng Qatar cho biết rằng quốc gia của ông đã thúc giục chính quyền Taliban mới của Afghanistan tôn trọng quyền phụ nữ và cảnh báo rằng vẫn còn quá sớm để Qatar xem xét công nhận chính phủ của họ. Bộ trưởng Sheikh Mohammed nói rằng, chúng tôi luôn thúc giục Taliban và chính phủ mới. Chúng tôi đã nhắc đi nhắc lại rằng lợi ích của người dân Afghanistan phải được bảo vệ, bao gồm cả quyền của phụ nữ và vai trò của họ trong sự phát triển của Afghanistan. Trong thời kỳ cầm quyền năm 1996 đến năm 2001 trước đó, Taliban đã hạn chế nghiêm trọng quyền của phụ nữ, bao gồm cấm họ học hành và làm việc, và có những lo ngại rằng họ có thể tái áp đặt cơn ác mộng này sau khi trở lại nắm quyền vào tháng trước. Theo Reuters, ông Sheikh Mohammed đã gặp quyền thủ tướng chính phủ Taliban và các quan chức cấp cao khác ở Kabul vào hôm Chủ nhật ngày 12 tháng 9. Ông cho biết, Taliban đã nói với các quan chức Qatar rằng họ muốn cởi mở tham gia với cộng đồng quốc tế và mở cửa lại các đại sứ quán đã bị đóng cửa sau khi Taliban chiếm Kabul. Ngoại trưởng hai nước Qatar và Pháp cùng đồng tình cộng đồng quốc tế đang chờ đợi Taliban thực hiện lời hứa của họ và còn quá sớm để thảo luận về việc công nhận chính phủ mới ở Kabul. Reuters cho biết,
Qatar có ảnh hưởng đáng kể đối với Taliban và đóng vai trò nòng cốt trong cuộc không vận do Mỹ dẫn đầu đối với công dân nước này, những công dân nước ngoài khác và những người Afghanistan đã giúp đỡ các nước phương Tây. Thủ đô Doha là nơi đặt văn phòng chính trị của Taliban, nơi giám sát các cuộc đàm phán với Hoa Kỳ lần cuối cùng trước khi các lực lượng Hoa Kỳ quyết định rút quân khỏi Afghanistan. Ngày 13 tháng 9 hôm qua cũng là ngày đánh dấu chuyến bay khứ hồi thương mại đầu tiên kể từ khi Taliban tái kiểm soát Afghanistan vào ngày 15 tháng 8. Chuyến bay khởi hành từ Islamabad, Pakistan đến Kabul, Afghanistan và trở về trong ngày. Chuyến bay đặc biệt này được khai thác bởi hãng hàng không quốc tế Pakistan, gọi tắt là PIA. Phát ngôn viên của PIA, Abdullah Khan lưu ý rằng, chuyến bay là một hành động thiện chí và nhằm tăng cường các nỗ lực nhân đạo của đất nước. Ông Khan nhấn mạnh rằng, đó không phải là chuyến bay viện trợ và chở không quá 10 người ở chiều đi, bao gồm các nhà báo nước ngoài. Ở chiều về, nguồn tin cho biết đã có khoảng 70 hành khách trên chuyến bay, phần lớn là những người Afghanistan, thân nhân của các nhân viên các tổ chức y tế như Ngân hàng Thế giới World Bank. Kể từ hôm thứ Hai, ngoài Pakistan, các chuyến bay từ Qatar, Bahrain, UAE, Uzbekistan và Kazakhstan đã hạ cánh xuống sân bay Kabul. Cục trưởng Cục Hàng không Dân dụng Afghanistan, Malawi Abdul Hadi Hamdanian cho biết, ông cũng khuyến khích Nga và Thổ Nhĩ Kỳ nối lại các chuyến bay đến nước này. Trước việc các chuyến bay thương mại đầu tiên đã được nối lại ở thủ đô Kabul, Afghanistan, có thông tin cho biết Moscow hiện đang thăm dò khả năng gửi viện trợ nhân đạo bằng thực phẩm và thuốc men tới Afghanistan. Khi được hỏi về kế hoạch cung cấp viện trợ nhân đạo cho Afghanistan, đặc phái viên của Tổng thống Nga về Afghanistan, ông Zamir Kabulov nêu rõ, thực sự điều này đang được xem xét. Ông cũng tiết lộ, Moscow đã lên kế hoạch chuyển thực phẩm và thuốc men tới Kabul. Cùng ngày, người đứng đầu Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn UNHCR, Filippo Grandi, thông báo rằng ông đã tới Kabul để đánh giá nhu cầu nhân đạo tại Afghanistan. Quốc tế đã chào đón sự thành lập của chính phủ mới ở Afghanistan vào tuần trước một cách thận trọng và thể hiện sự thất vọng sau khi Taliban bổ nhiệm các nhân vật kỳ cựu trong hàng ngũ Taliban và không có sự hiện diện của một bóng hồng nào. Thậm chí còn có những cái tên nằm trong danh sách trừng phạt hoặc truy nã của Hoa Kỳ và Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Về câu chuyện nội bộ nước Nga, Tổng thống Vladimir Putin hôm thứ Hai ngày 13 tháng 9 đã phê duyệt mức lương cao hơn cho các nhân viên thực thi pháp luật và quân nhân trước cuộc bỏ phiếu của Quốc hội. Một trong nhiều biện pháp mà các nhà phê bình cho rằng ông Putin đang tăng cường sự ủng hộ trong bối cảnh Nga chuẩn bị cho cuộc bầu cử ở Duma, Quốc gia Hạ viện Nga, dự kiến diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9 tới. Quyết định của Tổng thống Nga được công bố trên trang web của Điện Kremlin, khẳng định lương của quân nhân và nhân viên thực thi pháp luật sẽ được điều chỉnh lên một con số cao hơn mức lạm phát trong năm 2022 và 2023. Tuy vậy, mức tăng chính xác không được tiết lộ trong thông báo. Lạm phát ở Nga tháng trước ở mức 6,7%, cao hơn nhiều so với mục tiêu 4% của Ngân hàng Trung ương. Tháng trước, ông Putin cũng đã phê duyệt thêm các khoản hỗ trợ 15.000 rúp, tương đương $200 mỗi người cho lính cứu hỏa, sĩ quan cảnh sát, công tố viên và binh lính cùng những người khác. Ông cũng cam kết các khoản hỗ trợ tương tự cho những người hưu trí, nhiều người trong số họ đã bị ảnh hưởng bởi sự gia tăng lương thực và lạm phát. Những người chỉ trích Điện Kremlin cho rằng các biện pháp như vậy tương đương với các khoản hối lộ có chủ đích của các nhóm cử tri quan trọng mà ông Putin dựa vào để tiếp tục nắm quyền. Thế nhưng Điện Kremlin phủ nhận các khoản hỗ trợ có liên quan đến cuộc bầu cử dưới bất kỳ hình thức nào. Trong một thông tin đáng chú ý khác, các cường quốc phương Tây hôm thứ Hai ngày 13 tháng 9 đã hủy bỏ kế hoạch đưa ra một nghị quyết chỉ trích Iran tại Cơ quan Giám sát Nguyên tử của Liên Hợp Quốc sau khi Tehran đồng ý kéo dài thời gian giám sát một số hoạt động hạt nhân. Mặc dù cơ quan giám sát này cho biết Iran không đưa ra lời hứa nào về một vấn đề quan trọng khác. Quyết định thống nhất bởi Hoa Kỳ, Pháp, Anh và Đức, những quốc gia sẽ tham gia cuộc họp tuần này của Hội đồng Thống đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA gồm 35 nước, nhằm tránh leo thang căng thẳng với Iran và tiếp tục duy trì hy vọng về việc hồi sinh thỏa thuận hạt nhân Iran. Trong chuyến thăm vào phút chót với Tehran vào cuối tuần này của Giám đốc IAEA Rafael Grossi, Iran đã đồng ý cấp cho cơ quan IAEA quyền tiếp tục truy cập vào thiết bị giám sát một số khu vực nhạy cảm trong chương trình hạt nhân của Iran. Các thanh tra viên sẽ hoán đổi thẻ nhớ sau hơn 2 tuần kể từ khi chúng được đến hạn thay thế. Ông Grossi cho biết vào hôm Chủ nhật rằng thỏa thuận đã giải quyết vấn đề cấp bách nhất giữa IAEA và Iran. Tuy nhiên, vào thứ Hai, ông Grossi lưu ý thêm rằng Iran vẫn không giải thích được dấu vết uranium được tìm thấy tại một số địa điểm cũ, cũng như chưa khai báo và cũng không có dấu hiệu nào cho thấy Iran sẽ tiết lộ điều gì đó. Một tuyên bố chung của IAEA và Iran vào hôm Chủ nhật cho biết, Grossi sẽ gặp giám đốc hạt nhân của Iran Mohammad Ezzami tại Vienna vào tuần tới và sau đó Grossi sẽ thăm Tehran trong thời gian tới để tổ chức các cuộc tham vấn cấp cao với chính phủ Iran. Ông Grossi từ chối nói cụ thể người sẽ gặp ở Tehran hoặc khi nào sẽ gặp.
Các bộ trưởng chính phủ từ ba quốc gia Baltic, Litva và Estonia và Ba Lan đã gặp nhau tại Latvia vào thứ Hai ngày 13 tháng 9 để cùng theo dõi các cuộc tập trận của NATO và thảo luận về các vấn đề an ninh trong khu vực. Trong bối cảnh Belarus và Nga cũng đang tổ chức các cuộc tập trận quân sự riêng của họ. Theo đó, Nga và Belarus đang tổ chức các cuộc tập trận bắn đạn thật mô phỏng chiến tranh Zabat 2021, kéo dài đến ngày thứ Năm 16 tháng 9 ở sườn phía Tây của hai nước, bao gồm các địa điểm gần biên giới NATO và Liên minh châu Âu. Các nước láng giềng như Ukraine và các thành viên NATO là Ba Lan và Litva cho rằng các cuộc tập trận lớn như vậy gần biên giới mang lại thông điệp khiêu khích. Do vậy, đầu tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng 4 nước đã tề tựu lại để cùng quan sát các cuộc tập trận của NATO mang tên Mũi Tên Bạc tại căn cứ quân sự Adizhi gần Riga. Căng thẳng cũng tăng cao sau khi những người di cư vượt từ Belarus sang Latvia, Litva và Ba Lan vào mùa hè này. Phía EU cáo buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko mở đường cho người di cư và đưa họ qua biên giới để trả đũa các lệnh trừng phạt áp đặt lên Belarus. Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Blaszczak cho biết gần 2.000 thành viên của quân đội Ba Lan đang hỗ trợ lực lượng biên phòng ở biên giới với Belarus để giảm nguy cơ bị khiêu khích. Người đồng cấp Litva Arvydas Anušauskas cho biết khả năng xảy ra một cuộc đối đầu vũ trang là khó xảy ra nhưng không thể giảm được. Về phía Tổng thống Nga Vladimir Putin phủ nhận các cuộc tập trận nhằm chống lại bất kỳ thế lực nước ngoài nào và nói rằng chúng là hợp lý khi NATO gia tăng hoạt động gần biên giới của Nga và các đồng minh. Liên minh phương Tây trước đây vốn đã cáo buộc Nga đã báo cáo sai sự thật về các hoạt động chuyển quân trong quá khứ, đã thúc giục Moscow minh bạch và cho biết họ sẽ theo dõi chặt chẽ. Các cuộc diễn tập Zabat giữa Nga và Belarus được tổ chức 4 năm một lần, nhưng cuộc diễn tập năm nay được coi là một tín hiệu cụ thể về sự ủng hộ của Nga đối với đồng minh Belarus và nhà lãnh đạo Alexander Lukashenko, người bị phương Tây tẩy chay vì đàn áp bất đồng chính kiến. Theo Reuters, lực lượng bảo vệ bờ biển của Tây Ban Nha đã giải cứu 25 người di cư vào thứ Hai ngày 13 tháng 9, cách quần đảo Canary 20 dặm và vận chuyển họ đến cảng Aguigun ở Gran Canaria. Nhóm người di cư bao gồm 7 phụ nữ và 1 trẻ em đã được cứu hộ của Tây Ban Nha phát hiện khi họ bị mắc cạn trên chiếc xuồng ba lá. Các nhân viên y tế đã đeo khẩu trang cho những người di cư trước khi họ xuống tàu và cung cấp dịch vụ chăm sóc y tế của họ tại bến tàu. Số liệu của Bộ Nội vụ tính đến cuối tháng 8 cho thấy, tính đến trong năm nay 2021, 9.255 người di cư thực hiện hành trình nguy hiểm từ bờ biển châu Phi đến quần đảo Canaries, so với 3.925 người cùng thời điểm năm ngoái. Con số này cao hơn 135,8% so với cùng kỳ năm 2020. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.